Một con người, một ông Phật ra đời trên xuất hiện trên cuộc đời này á, để mà cứu độ chúng sanh á, cứu độ loài người á, thì cũng phải bằng xương, bằng thịt, bằng con người. Thì bây giờ ông ôm bát ông đi khất thực ở giữa đây, ông này là ông Phật chứ không phải ông người nào đâu mà tu, mà ăn tu. Trong kinh Hòa Hảo ấy, là trước đây 200 năm, thế là sẽ có một vị Phật ra tại nước Việt Nam mà tên là Minh Tuệ. 200 năm bên đạo thần tăng Thích Minh Tuệ làm chấn động thiên địa, chấn động trời đất, là coi như là chấn động coi như là nước Việt Nam là lan tỏa ra khắp các nơi trên thế giới. Thầy truyền cho một cái năng lượng phúc đức vô lượng từ cái khuôn mặt nhân từ của thầy, thánh thiện của thầy, và thầy nhìn thầy không thể kìm nén được cảm xúc. Thương thầy quá, thầy đi giữa đầu đội trời chân đạp đất và cảm nhận nhìn về được đẳng lễ thầy là một hạnh phúc vô lượng. Vào một ngày bình thường của tháng 5 năm 2024, tôi tình cờ xem được một đoạn livestream về một vị sư đi khất thực được lan truyền rất mạnh trên mạng xã hội. Tôi đã rất tò mò và tìm hiểu về vị sư đó. Rất nhiều người nói rằng đó là vị Phật sống thời hiện tại và tin rằng đó chính là Đức Phật tái sinh. Minh Tuệ, cái tên đã có 90 triệu người tìm kiếm trong 0,5 giây theo thống kê của Google, một kỷ lục vô tiền khoáng hậu. Chỉ trong một tháng viral trên mạng xã hội, sư Minh Tuệ đã lan tỏa ánh sáng Phật Pháp nguyên thủy và giúp người dân Việt Nam có cái nhìn chân thật nhất về hình ảnh Đức Phật Thích Ca đã từng tồn tại cách đây 2.600 năm trước. Đồng thời, một loạt các tranh cãi trên mạng đã phơi bày các sai phạm nghiêm trọng tại một số chùa mà theo như dự ngôn của Đức Phật, đây chính là thời kỳ mạt Pháp. Ma tăng đội áo cà sa, phá hủy giới luật, mượn danh tu Phật để dối người, lợi mình. Vậy liệu sư Minh Tuệ có phải là Đức Phật tái sinh? Để trả lời câu hỏi này, tôi mạn phép đưa ra góc nhìn của mình. Bạn hãy xem hết video này để có thêm một góc nhìn, và nếu bạn có những quan điểm khác, hãy comment bình luận của mình để mọi người cùng tinh tấn học tập nhé. Để trả lời câu hỏi trên, chúng ta cần làm rõ những vấn đề sau. Một, dự ngôn của Phật Thích Ca Mâu Ni về vị Phật tiếp theo tái sinh và truyền giảng Phật Pháp là ai? Sư Minh Tuệ có phải là vị Phật đó không? 2. Tại sao sư Minh Tuệ lại được từ người dân đến các sư khác muốn gặp để đảnh lễ như một vị Phật? 3. Tiêu chí nào mà có thể coi sư Minh Tuệ là Đức Phật tái sinh? Trước khi Phật nhập diệt, Đức Phật Thích Ca đã dự ngôn trước rằng sau 2.500 năm, nhân loại sẽ đi vào thời mạt Pháp, cũng chính là hiện tại. Phật giáo sẽ chỉ còn lại một vỏ ngoài, đến khi đó các tăng nhân tuy cạo trừ râu tóc, thân mặc cà sa, nhưng họ chỉ phá hủy giới cấm, không hành theo như Pháp, đó đều là những tỳ kheo giả. Đức Phật nói rằng thời kỳ mạt Pháp, đạo đức bại hoại của nhân loại và các hiện tượng hỗn loạn như thiên tai, khủng bố, ôn dịch, đại kiếp nạn. Hết thảy những điều này là cực kỳ kinh sợ với chúng sinh và cũng là đại đào thải với cả thế giới. Nhưng trong một số kinh Phật, chúng ta có thể tìm thấy một số đoạn ghi lại, chẳng hạn kinh Phật Thuyết Pháp Diệt Tận chép, khi Pháp ta diệt, ví như đèn dầu sắp tắt, ánh sáng lóe lên, sau đó liền diệt, khi Pháp ta diệt, cũng như đèn tắt, khó mà tránh được. Đến như sau đó mấy nghìn vạn năm, khi Di Lặc hạ thế làm Phật, thiên hạ thái bình, độc khí toàn tiêu. Như vậy có thể thấy rằng, Đức Phật đã dự ngôn Phật Di Lặc sẽ hạ thế và phổ độ chúng sinh thay thế Pháp của Ngài. Xét về hình tướng, Phật Di Lặc mà vẫn được mọi người thờ cúng khác xa so với hình tướng của sư Minh Tuệ. Tuy nhiên, hình tướng thật sự của Phật Di Lặc không được miêu tả rõ trông như thế nào trong kinh điển. Điều đó cũng phù hợp với quan điểm thiên cơ bất khả lộ, chân nhân bất lộ tướng của người phương Đông. Trong kinh Hòa Hảo ấy, là trước đây 200 năm, thế là sẽ có một vị Phật quyển sách này như thế này ra tại đất nước Việt Nam mà tên là Minh Tuệ. 200 năm bên đạo Hòa Hảo. Đạo Hòa Hảo. Và người ta có cái quyển sách đấy. Phật lịch ý. Vậy à? Và người ta đã nói là coi như là cô thì cô biết trước đây mấy chục năm rồi. Coi như là Minh Tuệ, coi như là tên là Minh Tuệ. Cô có tức là chiêm nghiệm ở cô ấy, là cô thấy là mình theo xem ở trên các cháu quay này. Nhưng mà mình đã có một cái gì đấy rất tốt, an lành cho tâm mình ấy. Đấy. Cho nên là khi mà được chiêm bái Ngài, được dõi theo bước chân của Ngài, dù xa dù gần đều hưởng phước hết. Đấy, cho nên là chúng mình là chúng sinh của Ngài là sẽ được hưởng phước sau khi Ngài thành chính đẳng chính giác.
Không chỉ ở Việt Nam mà trên khắp thế giới, người dân thường chỉ quỳ lạy các vị Phật, Thánh, Thần. Vậy họ vái lạy vì điều gì? Có người nói để xin được ban phước, người lại nói để kính ngưỡng đức hạnh hoặc cúi xin để được tha thứ vì những lỗi lầm mình gây ra hoặc cầu danh, cầu lợi vân vân. Theo bạn, người ta cúi lạy sư Minh Tuệ vì điều gì? Theo tôi, mỗi người đều có mưu cầu cho riêng mình, nhưng phần lớn là cúi đầu vái lạy là lạy cái đức hạnh của sư. Để đi trên con đường mà sư đã ước nguyện cần trải qua những nấc thang vô cùng khó khăn và ngặt nghèo mà có lẽ trên thế giới này mới chỉ có 3 người làm được, đó chính là Đức Phật Thích Ca, Ngài Ma Ha Ca Diếp, đại đệ tử của Đức Phật, và sư Minh Tuệ. Rất nhiều người đã xin đi theo đoàn để đi bộ khất thực cùng sư. Nhưng mấy ai hiểu được, để có thể thực hành được 13 hạnh đầu đà, đâu phải cứ muốn là làm được ngay. Cho dù quyết tâm đến đâu, họ cũng cần phải trải qua từng bước, không thể nào đi tắt hay bỏ qua bước nào cả. Theo những gì tôi tự tìm hiểu thì một người bình thường để hành theo 13 hạnh đầu đà cần có những bước như sau. Bước 1. Ăn chay ngày một bữa. Để thực hành các bước tiếp theo, bạn cần phải thực hành ăn chay một bữa nhằm cho cơ thể thích ứng, đồng thời để không tạo thêm nghiệp sát sinh, bạn cần biết nợ nghiệp càng nhẹ, trổ nghiệp càng ít. Bước 2. Thực hành 5 giới, không sát sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối và không uống rượu. Đây là bước quan trọng để có thể thực hành thiền định, bước vào sơ thiền nhằm khai mở trí huệ Phật. Giới không được, định không bao giờ được, thiền không có. Chẳng qua thiền cho vui như thế rồi ra nó trở lại nó như bình thường á. Bước 3. Xuất gia. Bước này nhằm gỡ bỏ tất cả những ràng buộc thế gian, bao gồm xả bỏ danh lợi, tiền tài, cha mẹ, anh em, các mối quan hệ. Không để các vướng mắc này gây cản trở khi đang thực hành việc tu tập, giúp cho việc thiền định được tinh tấn. Bước 4. Thực hành giữ 250 giới đối với tỳ kheo, 348 giới đối với tỳ kheo ni. Đây là những giới luật mà các tỳ kheo, hay còn gọi là tu sĩ Phật giáo, phải thực hành để tiến nhập nhị thiền, tam thiền, tứ thiền, giúp cho tỳ kheo có thể tiến đến giác ngộ và giải thoát. Bước 5. Thực hành 13 hạnh đầu đà. Đây là pháp tu cao nhất, thâm nhất, khó nhất và nhanh chứng ngộ nhất, cũng là con đường Đức Phật Thích Ca đã từng trải qua trước khi Ngài chứng ngộ và đạt thành vô thượng chánh đẳng giác. Muốn thực hành 13 hạnh đầu đà, trước hết cần giữ được 250 giới tỳ kheo. Muốn học được 13 cái hạnh đầu đà thì trước tiên phải tuân thủ 10 cái giới này trước. Sau đó phải học 250 giới tỳ kheo nữa. Trong đấy phải học thọ giới, phải làm được những cái đó đã. Rồi sau đó mới tập học các cái hạnh. Để biết 13 hạnh đầu đà gồm những hạnh nào, bạn có thể xem phần 1 hạnh đầu đà trong series bộ phim Những bước chân Minh Tuệ. Từ những phân tích như trên, có thể thấy, để làm được như sư Minh Tuệ là một điều cực kỳ khó khăn. Nếu như không muốn nói là không ai có trong 7 tỷ người trên trái đất này có thể làm được như Ngài. Con Du Tăng Thích Minh Tánh xin cúi lại Thần Tăng Thích Minh Tuệ. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dạ kính thưa quý vị, Thần Tăng Thích Minh Tuệ làm chấn động thiên địa, chấn động trời đất, là coi như là chấn động coi như là nước Việt Nam, là lan tỏa ra khắp các nơi trên thế giới. Và xin thông báo cho quý vị biết một điều rất là quan trọng vô cùng, là Tử điển Bách Khoa Toàn Thư vinh danh Thần Tăng Thích Minh Tuệ tại thế. Thần Tăng Thích Minh Tuệ làm chấn động thế giới quý vị ơi. Đó là coi như là được ghi vào sử sách của thế giới, lịch sử của thế giới á, chứ không phải là riêng của Việt Nam và Hoa Kỳ. Ngài Minh Tuệ coi như là sẽ tu thành Phật. Hiện nay Ngài là một vĩ nhân trong thiên hạ, không còn là người thường nữa. Ngài là một người coi như là phi thường. Ngài làm thức tỉnh biết bao nhiêu là con tim, biết bao nhiêu là coi như là mọi người trên thế giới. Từ Việt Nam bắt đầu nó lan tỏa ra hai nước đại cường quốc. Đại cường quốc là nước coi như là Ấn Độ và nước Trung Quốc. Đạo hạnh và công hạnh của Ngài nó quá ư là siêu phàm, nhập thánh, có 102, coi như là độc nhất vô nhị trên thế gian này. Sư Minh Tánh mấy chục năm nay hoằng dương chánh pháp phổ độ chúng sanh, cũng muốn làm hộ pháp cho hai ngài, là một là coi như là danh tăng Thích Pháp Hòa, hai là Thần Tăng Thích Minh Tuệ. Con nguyện hy sinh để cầu nguyện cho hai ngài được coi như là trọn thành Phật đạo, thân tâm thường lạc, dạng sự kiết tường, tinh tấn tu hành, viên thành Phật đạo. Suốt 8 năm kể từ ngày xuất gia, sư đã trải qua muôn vàn gian khổ để rèn luyện thân tâm, vào chùa rồi lại rời bỏ chùa, vượt mọi trở ngại, sống cảnh không sở hữu bất cứ thứ gì, vượt qua mọi thị phi, cấm đoán, coi thường của người đời. Để rồi, tháng 5 năm 2024,
tên tuổi của sư đã vang danh khắp thế giới, chấn động địa cầu, khuấy đảo càn khôn. Thời gian sư dừng khất thực, ẩn tu, biết bao tin đồn thất thiệt gây hoang mang dư luận xuất hiện. Mỗi ngày có hàng trăm YouTube, TikToker săn tìm và đưa tin. Cuối cùng Đài Truyền hình Quốc gia Việt Nam, VTV1, đã phải thông tin trên truyền thông đại chúng để tránh việc người dân bị các thành phần chống phá lôi kéo, gây ảnh hưởng xấu đến vấn đề tín ngưỡng tôn giáo. Sư Minh Tuệ là một con người đang thực hiện được những giáo điều của Đức Phật, đang thực hiện được cái chân truyền vô vi của Phật Pháp đi vào trong cái đời sống thực tại của mình. Để rồi từ cái đức hạnh của Ngài đó mà nó có một cái hương thơm lan tỏa. Không một hương hoa nào bay ngược diệu chiều gió thoảng, chỉ hương người hạnh đức bay ngược gió muôn phương. Tất cả những cái loài hoa khi mà nó đơm hoa, nó tạo ra một cái màu sắc đẹp cho đời đó, rồi cái vị hương nó lan tỏa đó thì nó cũng theo cái chiều gió để có thể là đem đến cho đời một cái niềm ích lợi nào đó. Nhưng đối với cái người mà tu tập đó, về cái hạnh hiếu hay hoặc là hạnh đức của một người chân tu tâm đạo á, thì nó lại là bay ngược chiều gió. Bay ngược chiều gió đó là sao? Là do cái danh thơm tiếng gần mà đồn xa. Qua được những cái lời khen, lời tán thán của tất cả mọi người, cho nên nó vượt cả không gian thời gian, nó xuyên qua cành cây khẽ đá, qua được núi đồi sông rạch để nó đến với tất cả những người có cái nhân duyên với Ngài. Em mà cô vào 12 giờ thì cô ngồi ngoài đường. Cô ngồi ngoài đường để cô chờ thầy sáng thầy đi. Nhìn trong dù tốt thì không sao, nhưng nhìn ngoài thầy thương quá. Thầy gầy bé nhỏ, thầy hiền từ. Thầy nói mọi người là thôi về đi để đừng theo thầy nữa. Cách nói chuyện của thầy quá là hiền từ, khiến cho mọi người phải nhân đức. Mặc dù là thầy móc ngoài đâu. Cô thương thầy. Cô cứ nhìn hình ảnh thầy bé nhỏ, ba người này đen ở Hà Nội vào thầy. có một thầy của thầy cũng mong sao là nhân dân và chính bản thân mình cũng nhìn theo thầy mà học được đức hạnh của thầy, và để chuyển hóa được mình cũng là người lương thiện. Với tất cả những lý do trên, có thể nói cho dù sư Minh Tuệ có thành Phật hay không có lẽ không còn quan trọng. Vì đối với rất nhiều người trong đó có tôi, sư đã thực sự là bậc chánh đẳng toàn giác rồi. Đó là quan điểm của riêng cá nhân tôi. Còn bạn thì sao? Hãy để lại bình luận để mọi người cùng chia sẻ nhé. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy like, share và đăng ký kênh để đón xem tập tiếp theo của bộ phim Những Bước Chân Minh Tuệ, phần 3 Thần Tăng Khất Thực. Hẹn gặp lại bạn lần sau.